Xin chào các bạn. Để có một cây hoa lan luôn có được nhiều hoa mà chúng ta dễ dàng chăm sóc thì các bạn hãy tập trung vào sự phát triển của bộ rễ. Và hôm nay tôi muốn chia sẻ đến các bạn một phương pháp mới. Cách trồng này giúp cho rễ phát triển rất nhanh. Khi cây đã có được những bộ rễ khỏe thì hoa lan của chúng ta sẽ nhanh chóng có được rất nhiều hoa bằng một loại phân bón hữu cơ mới và với cách chăm sóc đơn giản và rất dễ này. Các bạn sẽ có được những chậu hoa phong lan luôn phát triển rất nhanh trong một môi trường không cần phải tưới. Với cách làm này, chúng ta sẽ tiết kiệm được rất nhiều. Rễ hồi sinh nhanh hơn. So với những phương pháp truyền thống thì hoa cũng sẽ nhiều hơn. Khi các bạn sử dụng phương pháp này, những cây yếu ớt nó vẫn hồi sinh được những chiếc rễ. Và điều này giúp cho cây luôn bền vững và phát triển nhanh hơn. Một trong những phương pháp đơn giản, rất hiệu quả. Cũng từ loại dinh dưỡng này sẽ giúp cho những cây hoa lan giữ hoa trên cành lâu hơn. Hoa luôn nở nhiều. Và cách làm này giúp hoa nở quanh năm. Và để trồng được theo cách này, các bạn chỉ cần có 2 cây hoa lan là đủ. Khi chúng ta có những cây hoa lan mua về hoặc những cây đã thay chậu thì các bạn hãy gỡ bỏ những chiếc lá bị héo ở gần gốc và những chiếc lá bị vàng ra khỏi cây. Sau đó các bạn sẽ tiến hành thay chậu bình thường. Đây là một trong những nguyên nhân làm cho hoa lan không phát triển được. Vì chất trồng này đã bẩn và nó làm ảnh hưởng đến phần rễ này. Những chất trồng này nó chỉ phù hợp trong môi trường công nghiệp và đến một giai đoạn nào đó nó sẽ bị mục nát như thế này. Điều này sẽ làm cho hoa lan của các bạn dễ bị nấm. Và những cành hoa này các bạn nên cắt bỏ. Và chúng ta cần kiểm tra thật kỹ để cắt bỏ những rễ bị gãy hoặc những rễ bị hư ở đây. Nếu những rễ này các bạn không kiểm tra kỹ, khi chúng ta hồi sinh hoặc trồng lại chỉ còn sót lại một vài rễ ở đây, sẽ ảnh hưởng rất lớn đến hoa lan và làm cho những chiếc rễ còn lại sẽ bị thối theo. Và những cây hoa lan này cũng vậy. Khi có những chiếc lá gần gốc bị vàng, các bạn cũng phải bỏ ra.
Và sau đó chúng ta cũng vẫn phải cắt bỏ những rễ bị hư hoặc những rễ bị thối. Những phần này có chứa mầm thì các bạn giữ lại để nó giúp cho những chùm hoa mới được hồi sinh ngay tại đây. Sau đó các bạn lần lượt rửa từng gốc cây. Khi trồng hoặc khi phục hồi thì cách làm này rất quan trọng. Nó sẽ giúp cho những cây hoa lan của các bạn phát triển rễ được rất nhanh. Và điều này cũng sẽ làm giảm nấm hoặc côn trùng còn bám trên hoa lan rất hiệu quả. Sau đó các bạn sử dụng một cái khăn sạch và chúng ta lau khô lại. Khi các bạn sử dụng cách làm này, nó cũng sẽ làm tăng hiệu quả trong quá trình vệ sinh những cây hoa lan bị yếu và kém phát triển. Các bạn sử dụng gạo, nó có chứa rất nhiều vitamin B và rất nhiều khoáng chất giúp cho hoa lan phát triển rất tốt. Và chúng ta hãy dùng 4 thìa. Cho vào 500 ml nước. Sau đó các bạn sử dụng thêm bột quế. Khi chăm sóc những cây hoa lan thì các bạn nên dùng cách này, vì bột quế nó sẽ luôn giúp cho những cây hoa lan của chúng ta phát triển và được hồi sinh rất tốt. Và chỉ dùng một thìa nhỏ như thế này. Cho vào 500 ml nước đun sôi. Các bạn hãy chờ cho nước này nguội. Và để rất dễ hơn, các bạn nên sử dụng bình nhựa 5 lít.
Và chúng ta sử dụng 2 ly nhựa. Sau đó các bạn sẽ khoét những lỗ ở đây. Và các bạn khoét một lỗ ở đây để thuận lợi trong việc châm nước vào đây. Sau đó các bạn chỉ cần khoét những lỗ ở đây. Sau khi nước quế đã nguội, các bạn sẽ khuấy đều lên. Sau đó chúng ta sẽ lọc vỏ cặn. Sau đó các bạn cho nước gạo vào chung. Cho thêm vào 500 ml nước. Sau đó các bạn dùng những miếng bông mềm và chúng ta sẽ lau cho những chiếc lá này. Và dinh dưỡng hữu cơ này nó rất tốt cho những cây hoa lan của các bạn khi hồi sinh hoặc khi các bạn có trồng lại, thì những chiếc lá này nó sẽ không bị nấm, không bị côn trùng. Cây phát triển và phục hồi rất tốt, và là một trong những cách rất đơn giản để các bạn giúp cho những cây hoa lan của chúng ta được phát triển nhanh và dễ hơn. Và đây là một trong những cách làm rất đơn giản. Khi những chiếc lá được làm sạch, cây cũng sẽ trao đổi chất được rất tốt. Với những phương pháp trồng và hồi sinh hoa lan khác nhau, mình đã đều có chia sẻ trên kênh. Các bạn có thể xem thêm. Sau đó các bạn sử dụng bột quế. Và hãy bôi vào những phần này của cành hoa.
Sau đó các bạn sẽ đặt tất cả những chiếc rễ vào đây. Và chúng ta hãy cho nước này vào. Các bạn sẽ ngâm phần gốc như thế này trong 25 phút. Nó sẽ giúp cho hoa lan của chúng ta khi hồi sinh hoặc trồng lại thì rễ sẽ được bảo vệ và những cây hoa lan này nó sẽ được phát triển rất nhanh. Một trong những phương pháp đơn giản và ai cũng có thể dễ dàng làm được bằng cách này. Hãy sử dụng phần nước còn lại này để chăm sóc cho những cây hoa lan khác. Và điều này sẽ rất tuyệt vời. Các bạn có thể dùng cách này mỗi tháng từ 1 đến 2 lần. Nó sẽ giúp cho những chiếc lá hoa lan luôn được xanh, cây trao đổi chất được dễ dàng. Và điều này sẽ khuyến khích các vi sinh vật có lợi phát triển rất nhanh trong chất trồng, làm tăng khả năng phục hồi. Những chiếc lá bị vàng hoặc kém phát triển, nó sẽ dần được xanh lại rất nhanh. Loại bỏ nấm, côn trùng, làm sạch lá hoa lan rất hiệu quả. Nó giúp cho những cây hoa lan của các bạn hồi sinh và phát triển được rễ rất tốt. Và điều này sẽ rất tuyệt vời, vì những cây hoa lan của chúng ta phát triển được khỏe mạnh hơn thì các bạn dựa vào những chiếc rễ này. Khi rễ phát triển được tốt thì cây của chúng ta sẽ tăng đề kháng, phát triển nhanh hơn. Và hãy tưới nó vào gốc của cây. Và bằng những cách làm đơn giản này, hoa lan của các bạn sẽ luôn được xanh, cây khỏe mạnh hơn. Điều này cũng sẽ giúp cho hoa nở nhiều hơn, phát triển được rất tốt. Sau đó các bạn lấy những cây hoa lan ra. Và chúng ta hãy để cây ở nơi mát trong 1 ngày. Và sau 1 ngày, khi các bạn thấy tất cả những chiếc rễ này nó đã được khô lại, đây là điều kiện rất tuyệt vời để chúng ta giúp cho những cây hoa lan khi trồng lại, rễ sẽ không bị thối và nó sẽ được phát triển rất nhanh. Các bạn hãy trồng lại bằng vỏ thông.
Sau đó các bạn tưới nước để giữ ẩm trước. Sau đó các bạn cho nước vào đây. Và hãy đặt những chậu hoa lan vào như thế này. Khi các bạn có bổ sung nước thì chúng ta hãy bổ sung qua lỗ này. Và cách làm này rất tiện lợi. Nếu nước nhiều, các bạn hãy xả nước bằng đường này. Và với cách trồng này, các bạn chỉ cần kiểm tra nước ở đây. Nước ít hãy bổ sung thêm. Nước sẽ được hút lên và giúp cho phần gốc này luôn duy trì độ ẩm. Hoa lan sẽ phát triển rất tốt. Đặt cây ở nơi khô ráo, thoáng mát và có ánh sáng. Nó giúp cho những cây hoa lan này phát triển rất nhanh. Và cũng từ cách trồng này, nó sẽ giúp cho hoa lan của các bạn được hồi sinh. Cây luôn có rất nhiều rễ khỏe. Với những cây hoa lan yếu ớt thì đây là điều rất tuyệt vời. Và nó cũng dễ giúp cho những bông hoa phát triển. Khi các bạn sử dụng cách làm này, hầu như những chiếc rễ phát triển rất nhanh. Và những cây yếu luôn có được rễ khỏe và xanh tốt hơn. Một giải pháp rất tuyệt vời cho những cây hoa lan. Vì khi độ ẩm được duy trì ở đây thì nó tạo điều kiện giúp cho rễ phát triển. Và khi các bạn trồng trong một khoảng thời gian lâu thì rễ sẽ được dài ra. Và điều này sẽ giúp cho những chiếc rễ phát triển rất tốt. Một trong những giải pháp rất tuyệt vời. Các bạn có thể xem thêm từ những cách mà mình đã có chia sẻ trên kênh. Cây hồi sinh và phát triển được rất nhiều rễ khỏe mạnh. Dù là cây yếu ớt, nó vẫn được xanh hơn. Một trong những phương pháp tuyệt vời. Các bạn có thể xem thêm từ những cách mà mình đã có chia sẻ. Và luôn có những cách làm. Các bạn cần phải có sự kiên nhẫn. Lá mới được phát triển rất xanh và rất khỏe. Và điều này sẽ giúp cho hoa lan của chúng ta
phát triển được nhiều hơn về những chiếc rễ. Hy vọng từ những cách làm này sẽ giúp ích cho các bạn rất nhiều, để những cây hoa lan phát triển được khỏe mạnh và luôn được xanh tốt hơn. Nó sẽ luôn giúp cho những cây hoa lan của các bạn phát triển rất tuyệt vời, và từ đó cây sẽ được xanh tốt và khỏe mạnh hơn rất nhiều. Một giải pháp tuyệt vời cho những cây hoa lan. Đừng quên like, chia sẻ, đăng ký kênh và nhấn chuông để tiện theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại. Chúc các bạn luôn thành công.